Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của LINH HỷI TV. Ngày hôm nay thì Linh rất vui khi được gặp lại tất cả các quý vị khán giả trên màn ảnh nhỏ của kênh LINH HỷI TV, trên kênh YouTube LINH HỷI TV. Ngày hôm nay thì như mọi khi thôi, hôm nay là video này của mình mình sẽ làm mukbang một món ăn các bạn nhé. Hôm nay món ăn của mình thì cũng đơn giản thôi, có một món mặn và một món canh, thêm nữa là một ít đồ ăn ghém để cho đồ ăn chua, để cho đưa cơm cũng như là tăng thêm sức hấp dẫn, cũng như là làm cho cơm ngon hơn các bạn nhé. Mình giới thiệu hôm nay là giới thiệu về món mặn ngày hôm nay. Món mặn ngày hôm nay thì là có món gọi là món trứng đúc thịt. Thì trứng đúc thịt này là các nguyên liệu của nó là có thịt băm này, thứ hai là trứng gà này, đấy, tiếp theo là các loại rau thơm, ví dụ như là lá lốt này, lá hẹ này, tiếp theo là lá răng cưa hay còn gọi là lá ngò gai này, tiếp theo nữa đó là cái gì nhỉ, đấy, theo là hành nữa, cũng còn thêm cả hành nữa các bạn, thêm cả hành nữa, mình quên mất thêm cả hành nữa. Đấy, xong rồi các món ăn đó mình trộn đều lên với nhau, trộn đều các nguyên liệu lên với nhau, rồi mình rán cùng với lại mỡ với lại dầu ăn các bạn nhé. Đây là món trứng đúc thịt. Tiếp theo đó là canh tép bạn nhé. Canh tép này thì mình mua tép sông, mình giã ra, sau đó lọc lấy thịt lấy nước, nấu với lại hai loại rau các bạn nhé, đó là rau mùng tơi và rau đay, cho nó lẫn với nhau thì lên nếm nó thành món canh này. Còn đây là món măng chua thì muối cùng với lại ớt và tỏi để cho mình đưa cơm hơn, tăng thêm hương vị, tăng thêm vị giác cho bữa ăn. Bây giờ thì mình sẽ đi lấy một chút tương ớt và mình sẽ ăn nha các bạn nhé. Đây là tương ớt nha các bạn nhé, mình không quảng cáo đâu các bạn, tương ớt nha các bạn nhé. Mình sẽ cho một chút ra đây để mình chấm thôi ạ. Khi mà ăn cùng với tương ớt thì món ăn khá là ngon các bạn nhé. Thêm cay, khi mà cay thì nó sẽ làm cho mình tiết ra thật nhiều nước bọt hơn, thức ăn được hòa quyện với lại nước bọt rất nhiều hơn. Khi mà trong cơ thể của mình thì nó sẽ tiêu hóa được nhiều phần trăm tiêu hóa được, nó sẽ nhiều hơn, khiến cho mình sẽ hấp thụ được nhiều chất dinh dưỡng hơn các bạn nhé. Đấy, bây giờ mình bắt đầu mình thưởng thức nhé các bạn nhé.
Ok, như vậy là hôm nay mình đã hoàn thành xong bữa ăn ngày hôm nay, mình mukbang ngày hôm nay. Mình còn thừa một ít trứng đúc thịt nữa thì chắc là mình sẽ chế biến bữa sáng cho bữa sáng ngày mai các bạn nhé. Bây giờ thì video của mình đã dài rồi, mình xin phép được kết thúc video tại đây. Xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye.